Xin chào cả nhà, hôm nay mọi người có gì vui không? Hãy kể cho Hà nghe với. Hà thì có một bộ phim rất hay muốn kể cho các bạn nè. Một đôi chim cu có sở thích rất dị, anh chị ấy cứ phải vừa đẩy xe bò vừa xem hàng xóm nướng khoai mới chịu. Nhìn mắt không phê, cả hai tậu luôn một chiếc ống nhòm để xem cho rõ. Hay ra, chất xúc tác tình yêu này thật làm cho người ta ngao ngán. Đi đêm có ngày gặp ma, cứ ngỡ mình là thám tử đại tài, ai ngờ tai ương ập đến. Cái kết cho những kẻ nhòm ngó không bao giờ là dễ chịu. Cặp đôi sống thử, Pippa, một bác sĩ nhãn khoa, và chồng hờ của cô ấy Tom, một nhà sản xuất âm nhạc, vừa dọn đến một căn hộ chung cư. Tom thường xuyên uống nước diệp lục vì anh tin rằng nó tốt cho sức khỏe. Khi cả hai hôn nhau, thì họ vô tình nhìn thấy cặp đôi nhà bên đang hì hục nướng khoai ở tòa nhà đối diện. Họ làm việc hăng say đến độ quên luôn cả kéo rèm cửa. Thấy người ta ăn khoai nướng, Pippa cũng không nhịn được nữa rồi. Cô nàng diện bộ đồ thật đẹp để kỷ niệm cho đêm đầu tiên tại căn nhà mới. Tiếc thay, Tom đã say ngủ từ bao giờ. Hôm sau, khi đi làm về, cặp đôi dòm ngó lại ngồi quan sát vợ chồng nhà bên. Đột nhiên, anh hàng xóm bị mắc nghẹn. Trường hợp này nếu không xử lý nhanh thì sẽ không kịp. Tom định chạy sang giúp đỡ. May thay, cô vợ đã phát hiện kịp thời và giải cứu anh chồng. Bên này, hai vợ chồng Pippa vui sướng thở phào nhẹ nhõm. Giờ đây, việc quan sát nhà hàng xóm đã trở thành một chương trình giải trí yêu thích của cặp chim cu. Nửa đêm khó ngủ, Pippa đi lấy nước và giật mình khi thấy máy dập nhà bên tựa vào cửa sổ. Ngắm nhìn anh chàng, cô nàng cảm thấy có gì đó nhột nhạt trong người. Vào ngày hôm sau, khi đang làm việc, như một thói quen khó bỏ, Tom vô thức nhìn sang nhà hàng xóm. Bên đó, anh chồng, là một nhiếp ảnh gia, đang chụp ảnh tại nhà. Tom bắt gặp khoảnh khắc anh ta sàm sỡ cô bạn đồng nghiệp. Đêm đó, Pippa đi làm về với một chiếc ống nhòm. Họ phát hiện ra, anh hàng xóm đang ngoại tình sau lưng cô vợ. Cặp đôi kỳ cục này, vừa dùng ống nhòm xem nhà hàng xóm, vừa đẩy xe bò. Kiểu thân mật này lạ lắm à nhen. Đêm đó, hai vợ chồng nhà hàng xóm lại nướng khoai ăn. Pippa nhìn cô vợ, và thấy tiếc cho nàng vì đang chung sống với một người bạn đời gian dối. TV màn hình khủng, sắc nét, sống động từng cọng lông tơ như thế mà lại không có âm thanh thì thật là chán. Vợ chồng Pippa chơi lớn, lắp hẳn thiết bị nghe lén nhà bên. Họ sử dụng hệ thống phát chùm ánh sáng sang căn hộ đối diện, sau khi phản xạ lại, nó sẽ được chuyển đổi thành sóng âm thanh. Cần có một chiếc gương bên trong căn nhà đối diện. Cả hai trà trộn vào bữa tiệc hóa trang đang tổ chức tại đó, và gắn thành công chiếc gương nhỏ vào bức tượng. Khi nghe cặp đôi nhà bên trò chuyện, Pippa và Tom cảm thấy tồi tệ hơn cho cô vợ vì đã bị anh chồng lừa dối nhiều lần. Hôm sau, ở phòng khám nhãn khoa, Pippa ngạc nhiên khi thấy cô vợ xuất hiện. Cô ấy đang tìm kính mới. Sau khi kiểm tra, cô nàng chủ động mời Pippa đi ăn trưa. Tom lúc này đang ở nhà, và giải khuây với màn chụp ảnh nóng bỏng của anh chồng và cô gái da đen. Sống cạnh anh chàng máy dập nhà bên, Tom được đổi khẩu vị thường xuyên với đủ kiểu xếp hình và đủ loại hàng họ Tây, Âu, Tàu, Á. Lúc này, mối quan hệ của Pippa và cô hàng xóm ngày một khăng khít, cả hai thường xuyên đi cùng nhau. Nhiều lần muốn nói sự thật cho cô bạn mới quen nhưng rồi Pippa đã kịp dừng lại. Cô nghĩ rằng mình không nên can thiệp quá sâu vào cuộc sống của những người đối diện. Nhiều ngày trôi qua, chứng kiến sự trăng hoa của anh chồng họ Sở tên Khanh, Pippa không nhịn được nữa rồi. Cô quyết định nói hết sự thật. Sau khi nhận được tin nhắn của Pippa, cô vợ ra thùng rác và phát hiện ra chứng cứ ngoại tình của chồng mình. Nhìn thấy cô vợ cầm dao định xin anh chồng ít tiết, vợ chồng Pippa và Tom bên này hoảng loạn. Vì không ngờ lời nói thật lại dẫn đến hậu quả tai hại như vậy. May mắn thay, cô vợ đã từ bỏ ý định. Bên này, Pippa và Tom tranh cãi quyết liệt vì mọi chuyện đã bị đẩy đi quá xa. Tom phá vỡ ống nhòm và ước rằng họ chưa bao giờ dọn đến đây ở. Vào sáng hôm sau, khi hai vợ chồng Pippa đang ôm nhau, thì họ thấy cô nàng hàng xóm tự sát bằng con dao đêm qua. Tom suy sụp và đổ lỗi cho Pippa. Cả hai nói lời chia tay để lại Pippa với căn nhà trơ trọi. Thói quen soi mói nhà bên tưởng chừng chỉ là trò giải khây vô hại. Bây giờ nó, như một đám mây đen bao phủ lên mối quan hệ của chính gia đình vợ chồng Pippa. Sau khi Tom đi, Pippa rơi vào trầm cảm. Cô hối hận khi thấy anh hàng xóm mỗi ngày chỉ biết đắm mình trong bia rượu, và chán nản. Cô theo anh đến một quán bar, cả hai trò chuyện cùng nhau. Anh hàng xóm ngỏ ý muốn chụp hình cô. Để giảm đi cảm giác tội lỗi trong cô, Pippa đã đồng ý. Tại đó, với kỹ năng dụ dỗ lành nghề, anh chồng đã thành công bóc bánh Pippa. Đúng lúc Tom quay lại căn hộ với một bó hoa trên tay, anh muốn làm hòa với cô ấy. Tom lặng lẽ đứng nhìn cô vợ của mình thân mật với anh hàng xóm. Sáng hôm sau, Pippa về nhà và phát hiện ra Tom đã treo cổ tự sát. Nghĩ đó là lỗi của mình, Pippa trải qua những ngày đen tối. Cho đến khi, tình cờ cô phát hiện ra sự thật động trời. Cô hàng xóm chưa chết, và hai vợ chồng cô chỉ là một đối tượng nghiên cứu trong dự án.
của vợ chồng nhà kia. Pippa cứ nghĩ mình là người theo dõi họ, ngờ đâu cô lại chính người đã bị theo dõi suốt thời gian qua. Pippa vỡ òa trong nước mắt, cô chạy về căn hộ của mình và tìm thấy một cánh cửa trên trần nhà. Cô mở nó ra và thấy một căn phòng chứa đầy thiết bị theo dõi. Pippa cũng phát hiện ra trong nước diệp lục của Tom uống có độc. Cô nhận ra âm mưu thâm độc của vợ chồng hàng xóm. Thì ra họ đã đầu độc Tom và sắp xếp hiện trường như một vụ tự tử. Khi hai kẻ thù ác kia đang ăn mừng vì dự án nghiên cứu của họ thành công vang dội, họ nhận được một chai rượu chúc mừng trước cửa nhà. Vừa uống xong ly rượu, cả hai lăn ra bất tỉnh. Không muốn giết họ, Pippa chỉ muốn dạy cho bọn này một bài học để cả đời này họ không còn có thể theo dõi người nào khác nữa. Vài ngày sau, một cặp đôi đồng tính nam mới chuyển đến căn hộ cũ của Pippa. Từ cửa sổ họ nhìn thấy cặp vợ chồng mù đang mò mẫm trong căn hộ đối diện. Đúng là ác giả ác báo mà. Các bạn ơi, chúng mình hãy học cách sống văn minh, tôn trọng cuộc sống riêng tư của mỗi người các bạn nhé. Đôi khi sự quan tâm thái quá, hay soi mói có thể mang đến nhiều điều tai hại cho người khác, và cho chính bản thân mình nữa đó. Trân trọng cảm ơn các bạn đã ở đây để chia sẻ cùng mình câu chuyện này. Nếu thấy câu chuyện hay và ý nghĩa hãy cho Hà một like, và đăng ký để động viên tinh thần cho mình bạn nhé. Mến chào tạm biệt các bạn.